Mến chào các bạn cùng bà con cô bác ở khắp mọi nơi gần xa nha. Hôm nay ngày cuối tuần đó, một buổi chiều đi chợ rau, chợ nông sản của người Mỹ. Và tiện dịp mình cũng muốn quay lại cái clip này để chia sẻ đến tất cả bà con cô bác cùng các bạn xem và biết về khu chợ này nha. Một cái khu chợ thật sự rất là đẹp, đặc biệt là mùa này đó, ở phía trước cái quang cảnh đó, trông thật sự rất là đẹp mắt. Do vậy mà mình cũng muốn quay sơ lược qua để bà con mình cùng xem luôn nha. Bây giờ thì trời nóng đó, khí hậu bắt đầu nóng lên, do vậy mà những cái cây đây nó trổ qua trông cũng rất là đẹp, rất là nhiều màu. Và bây giờ mời bà con cô bác mình cùng đi vào bên trong chợ để xem nha. Khu chợ này thì mới mở thời gian khoảng hơn 1 năm thôi, bán rất là nhiều mặt hàng tươi ngon, đặc biệt là trái cây được trồng ở California từ các nông trại farm của người Mỹ đó, buôn bán ở đây. Và thường thì chợ này hay giảm giá vào buổi chiều, nhất là thịt bò, thịt gà, thịt heo giảm đến 50% luôn. Do vậy mà ai mà muốn mua thịt heo, thịt gà này kia mà được giảm giá đó thì mình đi vào buổi chiều, bởi vì buổi chiều họ giảm giá để họ bán cho hết đó. Do vậy mà mua 1 tặng 1 luôn. Và bây giờ mời bà con mình cùng đi xem nha. Khu chợ thật sự rất là đẹp và cũng có tiếng ở đây. Và mình cũng muốn nói qua, chợ này nằm ở trên đường Capitol, thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Chợ này thì mới mở khoảng hơn 1 năm nay thôi. Đặc biệt ở đây những con gà nướng đó trông rất là ngon. Mỗi lần đến đây thì mua 1 hoặc 2 con. Nói chung thì con gà ở đây giá nó đắt hơn ở Costco nhiều lắm, 14 đồng 99 cho một con gà nướng, nhưng mà ăn thì rất là chất lượng. Nói chung thì cái cách nướng, cách ướp của họ đó rất là vừa ăn thật sự rất là ngon. Và bây giờ chúng ta cùng đi tham quan chợ nha. Và đây là cái khu bán thịt bò, thịt heo, thịt gà này kia đó. Hiện giờ thì thịt bò chưa có giảm giá, mà giá thì cũng tương đối rẻ đó, chỉ có hơn 9 đồng một phao thôi. Còn thịt heo thì đã giảm giá 50%. Mình mua 1 phao thì được tặng 1 phao đó, hoặc là họ chỉ tính tiền phân nửa thôi. Và bán cũng sắp hết rồi. Đây là các bạn xem nó, trái cây rất là tươi ngon, trái cherry đó, những trái cherry ở đây rất là ngon ngọt. Và nhiều thứ khác, các loại rau này kia cũng vậy, đa số là hàng tươi chất lượng. Và bây giờ chúng ta cùng đi tham quan chợ nha.
Trên đây là một vài nét chia sẻ về khu chợ nông sản của người Mỹ, chợ rau, nằm ở trên đường Capitol thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Và khu chợ này cũng là chợ mới, bởi vì thời gian mở cửa khoảng hơn một năm nay thôi, cũng chưa có lâu lắm. Do vậy mà đa số thì người dân ở đây cũng hay gọi là chợ mới. Và video cũng tương đối dài, mình xin phép dừng ở đây nha. Xin kính chúc tất cả bà con bác mình cùng luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video sau.